Nước ngoài ruộng vẫn sâu này. Đi vào đây đi bắt ốc được. Bò đầy trên đường luôn này, bắt được một túi luôn này. Bắt ốc. Đây nước ngoài ruộng vẫn còn ngập này. Đây đường đi, đường đi ở ngoài ruộng này vẫn còn ngập lắm. Không phải chơi, cái này gọi là ốc bu vàng ấy. Nhiều cái. Ui nhè. Nhiều. Vẫn còn đang ngập lụt lắm. Mặc dù là xuống nước xuống rồi đó mà giờ như thế này. Năm nay mưa bão mất mùa. Ngập hết lúa không còn gì ăn, đi bắt ốc bu vàng về ăn đi mọi người. Ốc bu vàng này mình luộc lên, mình lấy cái đầu của nó để mình xào xả ớt ăn cơm nha. Cái này mình vừa mới đi bắt buổi sáng này. Bây giờ mình ngâm mấy muối để cho nó ra bớt cái bẩn kia. Rồi mình sẽ trà rửa sạch đi, luộc lên nha. Giờ mình ngâm muối đó. Ngâm đến tầm trưa trưa chiều chiều mình mới làm.